người sống ở đời, nếu gặp phải khó khăn, nhất định phải học được cho mình phương pháp thích ứng sinh tồn, ba bớt, ba nhiều, ba ẩn. Có như vậy thì trong lúc gặp khó khăn mới có thể kiên trì bước tiếp, trải qua mùa đông lạnh lẽo của đời người tốt hơn. Bớt phát ngôn lại. Con người ta khi gặp khó khăn, lời có nhiều tới đâu, có biểu đạt trôi chảy tới đâu, cũng không có mấy người sẵn sàng lắng nghe, ngược lại có thể phản tác dụng, khiến người khác chê cười. Nói nghe hay như chim hót, vậy mà vẫn rơi vào hoàn cảnh khốn đốn như này. Vì vậy, vẫn nên nói ít lại, âm thầm nỗ lực, nói ít làm nhiều, đỡ bị người khác chú ý, bớt rước phải mấy chuyện không như ý lại. Bớt lo chuyện bao đồng lại. Ở trong hoàn cảnh khó khăn, phải tự dằn mình, bớt quản chuyện bao đồng lại. Dù bạn có nỗ lực tới đâu, nhưng nếu không cho ra kết quả như ý, sẽ chỉ khiến người khác có thêm cớ cười chê, chế nhạo bạn. Giỏi việc như vậy mà vẫn phải sống khổ sở như thế này cơ mà. Vì vậy, bớt quản chuyện bao đồng lại, tuân theo tôn chỉ, không phận sự miễn vào mới là cách bảo vệ bản thân tốt nhất. Bớt lo lắng cho người khác lại. Đến thân mình còn lo không xong thì làm sao lo được cho người khác. Đến khi đấy chỉ khiến người khác cười chê, lo cho mình tốt trước đi đã. Làm người phải biết tự lượng sức mình, muốn lo cho người khác, đây là ý tốt, không sai, nhưng lòng tốt của bạn đôi khi không phải ai cũng lĩnh ngộ được. Vì vậy, nếu muốn lo cho người khác, trước tiên hãy lo cho chính mình trước. Khi bạn tốt rồi, người khác mới có lòng tin ở bạn, lòng tốt của bạn mới không bị cười nhạo. Làm nhiều. Càng là lúc khó khăn, càng phải âm thầm nỗ lực, tích lũy cho mình khả năng lập thân. Cái gọi là vốn lập thân đều phải dựa vào nỗ lực để có được. Đừng bao giờ trông mong vào bất cứ ai, cũng chẳng có ai có thể trông chờ vào mãi mãi. Phàm là chuyện gì cũng âm thầm bỏ ra, âm thầm thu hoạch, đó mới là tốt nhất. Quan sát nhiều. Gặp chuyện quan sát nhiều hơn, tìm ra tất cả những cơ hội có thể đột phá. Một khi gặp được, phải nhanh chóng nắm bắt, tuyệt đối không được từ bỏ. Cơ hội không thể để mất, thời cơ không bao giờ quay lại. Muốn bước ra khỏi khó khăn, cần có thực lực, cần có dũng khí, cần âm thầm quan sát, chờ đợi cơ hội. Đại trượng phu không quan tâm được mất nhất thời, cái cần quan tâm là mục tiêu lâu dài. Vì vậy, gặp được cơ hội, tuyệt đối không được bỏ qua, nắm ở trong tay, lật thân vươn lên. Hành động nhiều. Người khác coi thường bạn, không cần nói nhiều. Người khác công kích bạn, không cần tranh luận. Người khác hiểu lầm, không cần chứng minh. Những chuyện này hãy giao hết cho thời gian sẽ làm sáng tỏ tất cả. Con người khi ở thế khó khăn, ngoài việc dựa vào thực lực bản thân đi hành động ra, các cách khác đều là dư thừa. Nói ít lại, làm nhiều lên, dùng hành động chứng minh tất cả. Sắc sảo ẩn. Con người khi rơi vào hoàn cảnh khó khăn, không được tỏ ra quá sắc sảo ta đây. Làm vậy sẽ chỉ rước thêm sự ghét bỏ, sự đố kỵ của người khác. Bạn sắc sảo tới đâu cũng hãy giữ lại ở trong lòng, đừng không dưng lại rước thêm kẻ địch vào thân. Lắng nghe ý kiến của người khác nhiều hơn một chút, lắng nghe suy nghĩ của người khác nhiều hơn một chút. Càng khiêm tốn, càng dễ có được sự tôn trọng và cảm thông của người khác. Ưu thế ẩn. Con người khi rơi vào hoàn cảnh khó khăn phải biết che đi ưu thế của mình. Không phải ai cũng sẵn sàng khen thưởng cho điểm mạnh của người khác. Có những người không thể chấp nhận việc người khác giỏi giang hơn mình. Lúc khó khăn, cố gắng tránh khỏi sự đố kỵ của người khác nhất có thể. Một lần nữa, âm thầm nỗ lực mới là lựa chọn đúng đắn nhất. Chí hướng ẩn. Chí hướng cao vời là tài sản quý giá của con người. Khi gặp khó khăn, chí hướng càng đáng quý hơn. Nó có thể luôn luôn nhắc nhở bạn nỗ lực phấn đấu. Tuy nhiên, còn nỗ lực tới đâu cũng đừng quá khoe khoang để lộ hết ra bên ngoài. Nếu không, gặp phải tiểu nhân đố kỵ sẽ chỉ rước thêm phiền phức vào thân. Cất giấu chí hướng vào trong, sớm muộn cũng sẽ có một ngày bạn thành công vươn lên. Tới lúc đó,
không cần bạn phải nói, người khác ắt sẽ trân trọng chí hướng của bạn. Đời người có thuận buồm thì cũng có ngược gió, có đáy ắt có đỉnh. Con người khi rơi vào tình thế khó khăn, nhất định phải học cách bảo vệ bản thân để mình ít phải chịu tổn thương nhất có thể, bảo toàn lòng tự tin, bảo toàn chí hướng, bảo toàn nhân cách, bảo toàn ước mơ. Khi chúng ta sống sót qua mùa đông lạnh lẽo của cuộc đời, nhảy ra khỏi đáy vực, chúng ta mới có đủ vốn để có khả năng phá vỡ kén và tái sinh. Hy vọng bạn sẽ sớm vượt qua khó khăn, trồng đậu được đậu, trồng dưa gặt dưa.